divided into 3 steps. Step 1, I learned about web development and begin with front-end. After that, I can be a full stack web developer. The second step, I want to continue with machine learning and deep learning to go to the terms on the field of data science and use data science combined with web developer to make the AI, artificial intelligence application. For example, like computer vision algorithm or natural language process to make the real app, the app can be applied for the real life. As science, we in segment we have to learn lots of things. Begin with very basic HTML with basic tasks and basic exercises. After that, we learn CSS and CSS framework like Bootstrap to do some layouts. The third, we learn JavaScript and algorithm and problem-solving skill. With JavaScript and JavaScript framework and jQuery, we have to done 2 projects. The first one is student management, and the second one is test management. With the first one, I just use JavaScript, but the second one, we need to use jQuery. Let's move on. We continue to learn Angular 2 with the structure of Angular like components or modules. And we also study observable services and use our knowledge to complete the project 3 with movie tickets. It's a very complicated project. In the process, we learn how to work in group, teamwork with some tools like Git, Turquoise, Git, or Trello to manage tasks, and also teamwork skill. Last but not least, we learn problem-solving skill. It's not a thing that we learn in the end of the course, but it's the thing that we learn from the beginning of the course and use this technique through on the projects or basic exercises to solve the problem. But learn is not enough. After we learn, we will use knowledge we learn to share or to teach for other students to make the knowledge be ours. The first 2 months we learn CSS and Bootstrap. We use those techniques to make some layouts. This is some of my layouts. Begin with the band with some section like the band, tour, contact, or more, or footer. This is my first layout. The second layout is a little bit complicated with me because I need to brainstorm. I need to think about how to divide into many sections with the columns or rows. I need to think about it carefully to make the layouts like this. After I've done to layout, I go to the project 1 with the name student management. In this project, I use some techniques like JavaScript, object programming, and some libraries like Blockly.js and SwiftURL. This is my first screen. The user can register, and after that, their information and account will be sent to admin. Can manage students and can filter the student by major, a category, or by name, or by student code. Then I provide them visualization tool to let them know how many students are there in the class or in the major, changing all years. This is my demo video. After register, their information will be sent to the system, and we can manage their information.
For shortly, let me go into the project 2. Project 2 is a little more complicated because we have to use abstract SML technique to get the data from the file, but not from the backend of database. We just have the files, and then we use abstract technique to get the data. Then we use JavaScript or jQuery to manipulate the data we get and display the data into the screen. My project has 3 classes of user. The first class of user is student, and that student and teacher can register and can log into the system. The student can see that how many tests that they've done, or the average score, or the highest score, also their category. Then they can do the test, and they can manage their information by editing the information. This is the second class of user, teacher. Teacher can know how many students are there in their school, and also see the wide graph of the student. This is the third class of user, admin. Admin can see by visualization tool how many students are there in the class, how many new registers in months, and plan all the months. Admin also can edit information of students and teachers. This is my second demo video. They can register after successful validation. The information will be sent to the system. Lack of time, so we still give permission to go to the project 3. Move on to the project 3. This is a very complicated project that I've done. Not just about the new technique that I've learned, it's also about the difficulty of lack of time. We use Angular to solve the project 3. Also, their structure, like also role services, components, or modules. We also do the layout with wireframe and use the library like SmithOver. Because this project I didn't have much of time to finish, so it's not as good as the first 2 projects which I have done. This is my demo video. I will take the screen of my project. This project we have to work in team with the advisor, also the teacher, Lê Quang Trong, and the mentor Khai. Also my teammate Bung is now the student of front-end course 3. This is my milestone of our project. We have to done OOP, also IDs and layouts with wireframe before the 10th November. 8 days later, we have to put the layout into the Angular, and after that, we got services from backend, and we manipulate data to display the data into the screen for ground user. And I've done the project on 20th December. It took me more than 1 month to finish this project. This is my layout with the booking tickets, also the layout of the movie. The model that we use to solve the problem, also like orders. The user or normal user will type their information, and then information will be sent to the database from the backend code with C#. And then when the front end needs that data, import from the database from the backend too, and will display by some copy TypeScript, HTML or CSS.
In this project, we use lots of services from the backend. The first service is register and login. The user type their information, and their information after a successful validation will be sent to the system. And then when they log in, after that timing, the information will be sent to the database, and after a success validation and comparison, they will log into the system and able to book tickets. The second service got from the backend to display list of movies. This is the third service. After we click into the image, we will go into the movie detail with the show. The fourth service is also very challenging to me because I don't know how to do this. But with the help of the advisor and the mentor, I can do it. This is about the service of lost seats and book tickets. I use the component and then put this component into one to show the ticket. So the seats like this. This is my video again. After 3 projects and many layouts, I sell value with the coding 63%, and my UI is not really good, but however I have planned to enhance my ability in that field problem. I think that I will learn to read more about problem solving skill is the skill that I'm quite confident with 74% because I use this skill in through 3 projects and also layouts too. About the knowledge that I learned in this course, I learned so much of things, wireframe, HTML, OOP, also Angular 2, some tools that enable us to work together like digital and problem solving skill. My ambition in the future is to be a data science, also full stack web developer. I intend to do more, learn more, and identify exact goals for my future. My strength is I'm ready to work all the time and collect projects. Also to enhance my spirit by workout or suffer from a work pressure. My blood code is don't limit challenging, the challenge the limits. This is all about myself. Thanks for Công Văn, mời các cái đại diện công ty chúng ta có những cái câu hỏi cho Văn để Văn để explore trên cái dự án này. Với cái phần đặt vé online ấy, có những trong đó là gì? Dạ, có những trong đó là lúc mà em làm cái service đó, do em chưa quen làm việc với cái backend cho nên em cảm thấy khá là khó khăn trong cái phần đó. Với lúc mà tiến hành đặt vé thì làm sao để hiển thị ra được những cái thông tin mà đã đặt vé thì nó cũng là cảm thấy khó khăn. Hoặc là sau khi đặt vé rồi á thì cái thông tin nó làm sao để gửi tới server, rồi những cái vé mà đã được đặt rồi á thì nó có được hiển thị ra bên ngoài không, người dùng có thể click vào những cái ghế đó hay không.
giờ cũng xanh lá cây đó anh Quốc, nhưng mà bên kia có người nhanh tay anh Quốc trước. Cái là cái sự xung đột đó. Sự xung đột. Em chưa giải quyết được cái vấn đề này. Để hiểu gì cũng Nếu mà tiến hành giải quyết vấn đề này thì em sẽ tính xem nếu mà bên kia họ đặt ghế mà ví dụ như người khác đặt ghế mà nhanh hơn á, thì cái công ty nó sẽ tiến hành phải nhanh hơn server sẽ trả về là sao cái ghế nó hiển thị là màu xám nhanh hơn. Cái này mình nghĩ nó nằm ở back end đúng không? Dạ, đúng rồi. Back end này không có có sao hiển thị này của back end. cái question là back end đó thì giờ em đang view video service API từ đâu? Dạ. Em biết là em Dạ, API em lấy từ anh mentor là anh Khải. chỉ là anh mentor là API. Dạ. API là đâu? Dạ, C#. API, ABC. Rồi bên em là bên em. Dạ. Thì cho anh biết là cái quy trình làm việc của bạn back end và em như thế nào? Cho anh xin hỏi như thế nào? Dạ, Cái làm việc của họ như thế nào? như em đã trình bày thì backend sẽ thiết kế họ sẽ thiết kế luôn cả database và dùng những ngôn ngữ để mà đưa những cái gói service đó lên cho tụi em. Thì thông qua những cái đường link, tụi em áp dụng những cái đường link đó để em lấy service thì thông tin nó sẽ trả về dạng file XML hoặc là JSON, để từ đó có những cái data đó rồi thì tụi em sẽ tiến hành cải thiện nó ra ngoài màn hình. Thì cái người nào mới gọi là maintenance của cái concept này? Dạ. Nghĩa là không thể nào mà đôi em bị sợ em cứ support rồi không có thể nào. Ví dụ như đôi em một cái team ở bên một cái phòng ban khác, có bên phòng ban khác thì làm sao nó biết nhau? Dạ. Có một cái thông tin. Dạ, thông qua thì sau thì advisor của cái dự án này thì mình sẽ có được thông tin đó. Anh thấy là nó zero đúng không? Dạ, có zero. Nghĩa là nếu mà cái status của em ok thì sẽ rút lên trên zero. Dạ. Nghĩa là cái zero chính là cái nơi mà check Dạ. task, not Dạ. task status. Dạ. Ok. Cái thứ hai nữa là trước khi làm con em nó bắt buộc em phải vẽ wireframe. Wireframe là ai vẽ con em vẽ. Dạ, cho nên cả program cả. Rồi ok. Từ wireframe nó bắt buộc em sẽ ra graphic design hay là từ wireframe bay ra bên Illustrator. Từ wireframe đó tụi em dàn một cái layout mà dạng tĩnh trước, dựa trên giờ dàn trên Angular, rồi sau đó thì mới lấy số được lên thì mới trả nó thành dạng rộng. Anh biết nhưng mà bây giờ là anh Ý là em có bỏ qua VSD file không? VSD file, no VSD file đúng không? Có cái wireframe. có nghĩa là trước khi mà qua một cái web test Dạ. thì phải qua một cái gọi là graphic design hoặc là Photoshop đó. Còn wireframe là nó chỉ là nó chỉ đi mà thôi, rồi thì làm sao em không được. Dạ. Thì thật ra là bên em không có cái graphic design nên là tụi em cũng tự làm cái phần đó. Nghĩa là cái là tự theo cái cảm nhận của mình Dạ. là từ cái web gì ra. Dạ, Đúng không? Dạ. Thì có nghĩa là cái thước mình gọi là cắt cái tên đấy từ Photoshop ra thì như là cái đó không có là. Dạ. Tại vì thật ra nói là nó có nếu có cái công việc đó là khách hàng họ đưa ra nó thành Photoshop rồi. Dạ. Rồi mình từ Photoshop đó nó ra thành Dạ. cái nghĩa là easy luôn, visual bao nhiêu, Dạ. căn cước bao nhiêu, visual bao nhiêu, Dạ. trước phải hay
khá là ambitious và em có nói là trước tiên mình làm phần nghe này, xong rồi sau sẽ làm về training cả natural processing đúng không? Thì em đã xác định hướng của mình. Dạ, em xác định hướng của mình đó là nói chung là học về web, có kiến thức về web chắc chắn, rồi sau đó em mới phát triển sâu hơn về cái những cái thuật toán của machine learning, thì hiện tại em những thuật toán em cũng có học rồi, nhưng mà cái mô hình em build ra cái performance của nó không cao, cho nên là em muốn học cái đó sâu hơn sau khi mà hoàn thành cái full stack trước rồi. Cái em lo ấy là cái sợ bị toán. Dạ. Là do em tập trung vào nhiều lý toán, em không có làm cái gì. Để nghĩ như thế. Biết là về ngoại ngữ hay sao? Về các cái mảng chính thì theo như anh thấy nha, thì cái phần này này, cái machine learning với cả natural language processing ấy, thì nó là các mảng rất là rộng. Những cái mảng đó em sẽ học sau này thôi, chứ không phải là học song song, tại vì chắc chắn là học song song sẽ bị rối loạn kiến thức, cho nên là em sẽ không học song song mà nắm chắc từ kiến thức trước, rồi khi mà cảm thấy mình chắc chắn có đủ kinh nghiệm rồi thì em mới sang tiếp cái mảng sau. Thì đầu tiên là thấy khá là ấn tượng khi mà em bắt đầu nói tiếng Anh, cái trình bày ấn tượng nó tiếng Việt. Nghe nó mình phải chuẩn bị bao lâu hay là tự nhiên mình nói được? Em mới chuẩn bị hôm qua thôi đó. Sử dụng này là nói được thế. Dạ. Khá là good. Thì quay lại cái project bao thì hồi nãy cũng chỉ định hỏi một câu giống như quan trọng thôi, đó là từ cái wireframe vẽ khi mà bục lên được cái trang đó. Cái đó là cái idea lấy từ đâu? Thì về cái mặt về team code thì anh nói là cái project này là mình sẽ làm với lại mentor, nó cũng gọi là cộng đồng làm mình. Có làm với một bạn nữa nhưng mà bạn nó chưa khóa programming 3 rồi. Dạ. Thì trong lúc là team code thì cái vấn đề khó khăn nhất. Cái vấn đề khó khăn nhất đó là khi mà bạn ấy dàn ra được một cái layout cũng khá là đẹp đó, nhưng kia để vào ăn thì nó bắt đầu phát sinh nhiều vấn đề khác. Ví dụ như là bạn ấy sử dụng cái property là background URL, nhưng kia để ăn thì cái thực tính nó không xài được, cho nên em phải chuyển sang thành cái khác mà sử dụng. Dạ, khi mà bạn sử dụng cái background URL mà bạn sử dụng dựa trên cái hình đó, cái hình mà bạn để trong file máy tính đó, thì không sử dụng được, nhưng mà cái hình đó nếu màเราđược link trực tiếp trên trang web đó, thì bạn có thể sử dụng được, cho nên chuyển sang nhiều cái đó. Chuyển cái background URL qua một cái link web. Dạ, đúng rồi. Không là những cái vấn đề đó. Vấn đề khác rồi, ví dụ như là nhiều vấn đề khác nữa. Dạ, còn cái vấn đề ví dụ như là khi mà em dàn ra cái wireframe như vậy đó, còn bạn em làm cái file tổng đó thì nó là các cái wireframe đó, nhưng mà khi mà nhìn vô thì thấy nó thiết kế cũng đẹp, nhưng cái tuần lát luôn đó. Cuối cùng lấy cái đẹp hơn đúng không? Ý Đường ở đây là có những cái gọi là những cái va chạm nào hay không, hay là nói chung là những cái mình show những cái click như thế nào. Ví dụ như là mình giao việc, hay là bạn này gặp khó khăn, hay là mày làm đâu thèm làm nữa, ví dụ như vậy. Cái khó khăn nhất là đến về thời gian, tại vì khi mà tụi em làm ở đây cũng phải học trên trường đại học nữa, thì khi mà em làm tới cái deadline nó đáng lý thì học cái đó, nhưng mà lại không cái nào được, do ngày mai phải có kiểm tra là pressure trên trường, cho nên phải delay nó là khoảng 1-2 ngày, nhưng mà cuối cùng cũng cố gắng để hoàn thành được cái đó, thì cái delay về thời gian nó là khó. Cái quản lý báo Dạ, em dùng trên quản lý báo sinh. Anh cũng chia sẻ luôn là nếu mà em là câu chuyện em mong muốn là Rone thì thôi đúng không? Thì em có hình dung là Rone ngoài em chia sẻ
cho nên nếu mà em nghiên cứu được kỹ hơn nữa thì sẽ tăng cái velocity. Thì nghĩa là sau cái khóa này thì em sẽ đầu tư là cái cái UI của CNC. Cảm ơn. Cảm ơn bạn. Tiếp theo mình sẽ mời bạn Đặng Trung Hiếu trình bày lên trình bày của mình. Em đi gấp nó lại được rồi. Gấp máy kia đây, gấp luôn.